luôn á, là tiệm đông. Thôi nói thẳng luôn là đang không có diện tích, nói đông mất công nó ghét nó chữ nữa, không có diện tích cho nên là show ra nhiêu đây, rồi ráp tới đâu quay tới đó, mua gì quay tới đó cho coi. Ở nhà coi vui, vui thì bấm đăng ký tay cô Niễn để mà coi nè, ráp được một cái xe từ một cái đống đổ nát mà dựng lại từng chi tiết nhỏ nó gom lại thành một cái xe thiệt êm, cái máy ráp thiệt chuẩn thiệt vip, nó kỳ công mà nó khó khăn như thế nào, tùm lum tà la hết. Rồi chuẩn bị tới cây đắng cuộc tình là dọn 30 mấy cái xe rim nữa, nước mắt không mà tới nỗi mà đêm nào giờ suy nghĩ đầu nó hối, không có một cọng tóc luôn, nó hối mà đẩy mẹ mất dậy đủ má này, hối mày đừng có quay lên trên má mày đó nè, thấy chưa, lỡ quay cho coi chút, thấy chưa, hối trắng đầu hết đó. Thì bây giờ là tới đâu quay tới đó, thấy chưa. Rồi chào 500 em YouTube tiến hành ráp đây. Change the world. Rồi chào 500 em YouTube. Thì hôm nay là mình sẽ tiến hành dọn mới Exciter 4 số con tự động. Thì câu hỏi rất là nhiều người hay hỏi và em cũng không muốn nghe câu hỏi đó, là một câu: anh Tây ơi, em ở tỉnh, giờ em muốn gửi xe làm sao? Dạ thực sự luôn á, cái câu đó là phải dành cho các bạn, bởi vì các bạn ở tỉnh nào các bạn phải tự liên hệ cái chỗ đó nó có gửi xe lên Sài Gòn hay không. Nhiệm vụ của em là khi bạn gửi lên sẽ ra em lấy. Ví dụ như anh này, anh ở dưới Bến Tre thì không những là anh gửi xe lên mà anh chạy xe thẳng lên tới tiệm em. Ông vô ông nói là anh Tây muốn dọn lại xe này bao nhiêu tiền, bởi vì khi mà mình thấy được cái xe mình mới đánh giá được cái xe này sẽ dọn nhiêu tiền. Em sẽ báo xong, khi mà em gặp xe này em báo một cái xe Exciter dọn mới là từ 60 đến 70 triệu, từ 4 đến 5 tháng có xe. Ông mới chạy cái xe giờ dưới Bến Tre lại, xong rồi á ông mới gửi xe lên thì em ra em lấy, cho nên là nó có dòng chữ này nè đó. Rồi thì một cái Exciter em sẽ dọn là từ 60 đến 70. Đây bên đây là em cũng đang có hai cái xe em đang trong quá trình em dọn nè, một xe 4 số và xe 5 số đó. Rồi thì hai xe đó cũng là siêu phẩm không á, một xe ngũ quý 7 full Malaysia á. Thì bây giờ là em sẽ tiến hành em dọn mới full toàn bộ. Thì bây giờ em sẽ xin phép anh em quay từ đầu tới cuối. Thì giờ em trai quay chậm giùm anh á là full vàng này, em quay cái hiện trạng trước để cho mọi người coi. Và nếu anh em nào mà chưa có xe hoặc là muốn mua một cái xe cũ để dọn lại á, thì mình không cần mua một cái xe đẹp, mà mình cần các bạn á là mua một cái xe liền. Một cái xe liền sao nó cũng tự giống xe này, là ví dụ như là ốc át đồ nó còn, hoặc là một số đồ trên xe thì nó còn, thì các bạn mua lại nó sẽ rất là đỡ đó. Mình sẽ coi đường dây dầu, bát dây dầu đồ sao luôn, mình làm tài liệu tham khảo cho nhiều anh em. Rồi qua đây, rồi mình phải quay vô những cái góc kiệt này đồ nè, những cái con ốc này nè, đó là những cái mà em sẽ không để ý được nè, những con ốc này nè, thấy ốc lên ốc nè đó. Rồi con ốc này đúng ốc vinh nè, ốc này ốc lô nè, ốc này đúng ốc vinh của nó là ốc này nè các bạn. Ốc này là giờ mua hết được luôn rồi đó. Rồi xong nè, những ốc này ốc vinh mua cũng có nè, mua mấy ốc này giờ là nó không có còn mà hai dấu gạch nữa mà toàn là đầu trắng không à. Thì những con ốc nào mà đúng ốc vinh á thì mình sẽ xài lại, mình tận dụng lại để cái xe đẹp hơn. Này ốc số 9 này, ốc này là ốc thùng xăng mà nó đem lấy xuống đây nè, ốc tầm bậy rồi nè đó. Cái này là cao su thùng xăng nè đó. Rồi tăng bua này là hết tăng bua luôn, mình sẽ đi cân cầm mâm này lại và mình kiểm tra tăng bua tăng đồ, rồi quay hết bên đây cho mọi người ta coi đó. Quay dưới chống đứng cốt chống nó có lông đền, nó có phe đồ gà lại kìa đó. Coi cái xe đồ, xe này là con tự động nha. Thì những cái máy mà con tự động này á thì đa số khi mình ráp lên lại á nó sẽ êm nứt nữa và nó có nồi sữa bắc luôn. Xe ông nội kiệt chi ra với đồ. Rồi đây xe này lỏng lóc rồi nè đó, nhịp lên bắt đầu kêu là các bạn là lỏng lóc á nè, lỏng bê tông rồi nè, nhịp lên nó kêu cành cành hơn. Mình nhớ ngày hôm nay để mà
khi mà mình khắc phục lại á thì nó sẽ mất cái tiếng đó. Ốc này là 4 ốc Ake nè, ốc này lục giác nè, ốc này ốc tầm bậy nè, ốc này nhớ 4 ốc này ha, này cũng ốc tầm bậy luôn rồi nè. Rồi bây giờ mình xin phép anh em mình tiến hành mình gõ dàn áo ra hết. Chào mọi người nha. Rồi thì đây là sau khi mình lột trần chuồng nó ra đó. Này chủ xe có lưu ý là phải làm phần sườn sơn cho thiệt kỹ, bởi vì về dưới đó xét. Em có thể coi bên trong xe này có rớt đầu làm rồi luôn nè, thay cái lồng mới luôn rồi nè. Này là sạc đơn sạc Adila mà sạc lô đó. Này nếu mà chủ xe sạc led nữa thì chắc em lên sạc E150 cho chủ xe luôn á, để đi cho điện nó mạnh. Ốc này còn ốc zin số 10 nè. Mấy ốc đó mua mới thì nó cũng giống y chang vậy nhưng mà nó không có số 10, cho nên là mình tận dụng lại cho người ta. Còn những ốc dàn chân đồ thì nó y chang, đồ hãng mới là y chang hết, đều mua có, cho nên là mình sẽ mua ốc dàn chân mới. Ốc này 4 ốc, này 4 ốc số 7. Ốc này đúng ốc zin nè. Ốc này màu đen nè. Ốc này ốc số 7 nè. Mấy bát dây cao su này nhớ bắt lại hơi rối á. Rồi chào 500 em YouTube. Thì bây giờ là đây là toàn bộ xe này mình tháo ra hết. Chủ xe chốt lại á, đồ cũ là dục hết khỏi còn gửi về. Thì xe nào chủ xe yêu cầu trả đồ cũ lại mình sẽ trả, chủ xe nào yêu cầu dục đồ mình sẽ dục đồ, chủ xe nào yêu cầu cho người ta mình sẽ cho người ta. Ở xe này tình trạng cái xe mình sẽ quay cho anh em coi luôn, là tình trạng cái xe sẽ rất là xấu nha các bạn. Cái xe này là nó mục quá nặng. Ủa mà dưới đó biển, ở dưới Bến Tre là biển. Nguyên cái xe này là nó mục từ trong, nó mục ra ngoài, nó xét hết luôn, xét toàn bộ, và xét rất là nặng các bạn. Chủ xe này dưới Bến Tre á, Bến Tre chỗ nào có biển? Bến Tre chỗ nào không có biển? Ủa Bến Tre chỗ nào không có biển hết đó. Mấy chân ốc chân đồ này lên đường hết luôn nè. Biển với nước lợ mà. Biển này nước lợ, nước Trà Hai. Thì bây giờ cái xương mà mình phải xử lý thì tốt, chứ nếu không á là về bữa giờ là bắt đầu nó xét nữa. Lật luôn cái sườn này luôn tiên. Xe này kêu là siêu nét luôn nha, chứ không phải là đó. Quay cho các bạn coi để mà các bạn thấy. Mình sẽ làm đồng lại thì kỹ hơn. Xe này là dọn rồi nha. Rồi đây là xong phần sườn. Dàn áo khỏi bàn rồi. Dàn áo thì dàn áo chế, dàn áo ấu, dàn áo đồ không nói rồi. Cục máy nè, máy là cháy đen thui hết. Lốc nè, dơn nè, dơn này tới luôn rồi, dơn này là tới nái luôn rồi đó. Như mình nói là lỏng lốc á, cái này là lỏng mặt đèn đồ nè. Tay dơn nè, tay dơn mình rắc rơi cái này nè. Rồi bây giờ là bộ số này là mình có được số Spark luôn. Nó các bạn nhớ ngày hôm nay các bạn để ý kỹ là số này, số xe Việt Nam á thì nó sẽ có hai con số này nó màu trắng. Còn Spark á, số Spark á là nó sẽ có hai con số nó chui màu đen luôn. Đó. Đây. Trắng hết nha, nó không có nào đen hết. Thì tới lúc mình ráp máy mình sẽ quay cho các bạn coi bộ số Spark. Nó chui đen hai con số luôn. Chính xác là sẽ 4 cái nhông. 4 cái nhông nó sẽ chui 4 cái nhông màu đen. Là 4 cái nhông đó mình sử dụng nhiều nhất. Rồi, trời ơi cái nồi ông chạy, cái nồi ông chạy này. Là cái nồi này. Bố biết đồ không còn gì luôn. Hết bố luôn. Rồi.
Đồ này đồ si. Đồ này cái nào tận dụng lại được tận dụng, cái nào không tận dụng được là bỏ. Chung xe này là kêu là siêu phẩm luôn rồi, siêu nét chứ không phải siêu phẩm nữa rồi. Rồi mình xin kết thúc cái chương trình kiểm đồ ở đây. Mình sẽ đi cân mâm này lại, mình xả bánh trước bánh sau rồi luôn. Rồi chào mọi người. Rồi chào 500 em YouTube. Đây là những cái đồ mình giữ lại cho xe. Toàn bộ mình bỏ hết rồi. Đó, mình giữ lại được nhiêu đây là mấy ốc nào đỡ xi thôi. Ốc thì mình vẫn có mua mới á. Đó, mình giữ lại nhiêu đây thôi với lại phần máy. Đó là còn lại được nhiêu đây nè. Đồ sơn á, 3 nắp lốc lúc nào mình giữ lại. Chẳng 3 phuộc. Chừng nào mà xe nào chẳng 3 mà ép hết nổi thì mình mới thay hơn thôi. Đó. Rồi chào 500 em YouTube. Chào mừng 500 em YouTube đến với kênh Tây Cù Niễn Vlog. Thì bây giờ sau khi anh em YouTube mà coi là phải có lịch sự văn hóa, khi mà coi là phải bấm subscribe cho mượn cái ông quẹt luôn. Theo dõi kênh vlog của anh Tây Cù Niễn, để mà thông qua kênh vlog của anh Tây Cù Niễn mình sẽ gặp được anh Tý đẹp trai David Tý em đến từ xứ Nẫu Bình Định. Đó thì nó không liên quan chút, nhưng mà cái xe này đáp thì nó là từ Bến Tre. Đó em có muốn đi qua em muốn đi qua cũng được nha ạ. Có muốn qua mình cây nhà lá vườn mà lịch sự một chí. Rồi thì bây giờ đầu tiên á, mình muốn gửi lời tới 500 anh em YouTube á, là các bạn thấy cái xe này nó xấu nó ghê đúng không? Nó xấu nó ghê cỡ nào ghê cũng phải làm lại đẹp long lanh kỹ lưỡng cho người ta hết. Thì bộ phận camera quay từng ngõ ngách chi tiết ở trên cây sườn này cho mọi người cùng coi trước đi. Rồi quay kỹ nè, quay lại mấy cái đường này đồ nè, mấy ốc răng ốc đồ mà nó tuột răng là mình làm lại đồ hết rồi nè các bạn. Thấy chưa, răng bọng đồ làm lại xử lý lại cho người ta hết. Và thực sự luôn là cái xe này quá nát. Ông chủ xe ông mua cái xe này quá nát. Thì đồ đẹp ở đây mình nói với 500 em luôn là không phải là đồ ở đây mình mua ít. Đồ xe này mình mua hơn rất là nhiều. Thì mình cũng có show đây nhưng mà không đủ chủ show. Bởi vì sao? Đang hết chỗ luôn rồi nè, chiếu đi xe dọn không à, mà lần làm xe dọn á là nó bít tiệm, là đang dọn dẹp hết để mà có diện tích để mà quay đó, cho nên là nó cô tôi vô góc ngồi tùm húm như mấy bà bán cá ngoài chợ đây nè. Đó, nó ngồi vậy. Thì bây giờ là mình bắt đầu mình show đó. Đồ sơn của xe đó thì ở trên kia đó, đồ sơn treo kia mình nói chung là mỗi thứ mình di dời ít. Còn phần nhựa bóng nhựa nhám đồ ấy là mình để riêng chứ không thôi là không có chỗ để. Thì anh em thông cảm cho mình. Đó, chủ xe coi chủ xe em hiểu luôn chứ đừng có so sánh là sao xe em ít mấy xe kia nhiều hay gì. Anh làm cái gì anh tính tiền cái đó, nói rõ ràng trước. Rồi bây giờ bắt đầu vô review nói nè. Thì bây giờ ở xe này mâm là mình không có sơn tới điện, mâm là mình sơn tay lại. Mình sử dụng là một cặp vỏ IRC IZ003. Trước khi mà vô á, là mình sẽ làm răng đồ lại, mình cạo sơn sạch sẽ kỹ từng chi tiết. Rồi qua bên đây các bạn thấy là mình đóng bạc đèn mới, thay bạc đèn mới vô luôn, vệ sinh sạch sẽ hết. Rồi xài van dồi không ruột, mâm IRC IZ003 đẹp đẽ sạch sẽ kỹ lưỡng. Cái gấp là mình mua một cái gấp mới, xong rồi mình về mình cắt bát chế bát kiền phụ kiền đồ, xong mình mới bỏ mình sơn lại. Thì đó là mới ra sự tích cái gấp cổ lấy ra luôn chày. Đây là bánh sau, bánh này có một cái bánh lỏng lưng bạc đèn, là bánh này nè, nó lỏng lưng bạc đèn ở đây mình đi đóng lưng bạc đèn lại luôn rồi. Đó, vệ sinh ở trong má đùm đồ sạch sẽ hết. Tới cặp phuộc á, thì lúc mà mình sơn là mình không để nguyên cặp phuộc mình sơn vậy nha. Có nhiều chỗ ta sơn ta để nguyên cặp phuộc ta sơn, mình sơn là mình rút ra hết, chỉ có vỏ phuộc thôi. Xong xuôi hết giờ mình bỏ phuộc bỏ đồ vô thì nó mới không chày phuộc, nó mới đẹp được. Rồi tiếp đến con heo, giới thiệu các bạn 500 anh em YouTube. Đây là một con heo ản sản xuất tại tiệm Tây Cù Niễn. Tại sao nói vậy? Tại vì đẹp quá. Tại thực sự con heo này mình đem sơn lại, nhưng mà mình xài bổ hãng nè, mình vệ sinh hết tất cả chi tiết bên trong. Mấy cái này mới là mấy cái lâu nè các bạn. Bởi vì khi mà vệ sinh con heo này lại á, cạo ở trong bê tông rồi nè, giữ lại để cho khách đỡ tốn tiền á, thì nó sẽ qua nhiều giai đoạn lắm. Rồi tới combo thần thánh, dây ga, dây e, dây km, dây thắng, một cái mica mặt đồng hồ, một cái cần số. Nói chung đồ nhiều lắm mà tại mình ngồi á, rồi mình ngồi mình lấy láp của mình che đồ lại bớt, nó thấy nó nhỏ ha, láp bự quá che cả bầu trời. Rồi đây là một cái bộ thắng. Rồi đây là một cái dĩ thắng trước. Đây là một cái két nước tản nhiệt. Rồi đây là cái má đùm trước khi mà làm á, xài lại má đùm cũ là phải đem đóng má đùm nha. Đóng má đùm là sao? Là đóng tuốt trong đây nè.
chứ không thôi là nó bỏ vô nó lỏng. Đó, nếu mà xài đồ cũ. Quay cận cảnh chi tiết luôn cho mọi người coi rồi. Đây là nguyên cụm dầu tay thắng mới, hộp đồ là dục hết luôn rồi. Đây là dây mát sườn, đây là bộ cao su sò khỉ, đây là 2 ốc mặt nạ. 2 con ốc mặt nạ này làm gì làm phải thay mới. Ốc gác chân có thể xi lại cho nó sáng nó đẹp, ốc heo dậu thể xi lại cho nó sáng nó đẹp, cho nó tạo điểm nhấn, nhưng mà ốc mặt nạ bắt buộc phải mua mới. Rồi đây là một cái cốt cần số, xe này sẽ thay một cái cốt cần số mới, dây điện cục đề mới, full một bộ cao su xếp, gác chân xếp, rồi chống nghiêng, dây điện bình xăng, dây xăng lớn, dây xăng nhỏ, một cái báo số hãng, một cái ti thăm nhớt, một cái Made in Indonesia Jakarta 13920 là cái bơm xăng. Bơm xăng này là chết mẹ cái kèn, còn cái bơm xăng đâu rồi, cái bơm xăng cất rồi, nói bậy bà chặt tùm lum la hết rồi. Đây là bộ gác chân, rồi đây là một cái bao tay, đây là một cao su gấp, đây là một cái cùm ga, rồi đây là 2 ốc lục giác gù, rồi đây là một cái cốc km, đây là một bộ phốt hãng, phốt máy, phốt đồ đầy đủ hết. Rồi đây là một cặp gác chân sau bằng nhôm, đây là một cái thùng xăng mới, rồi đây là full phụ tùng chi tiết máy. Đó, thì đây là tất cả những cái gì mà ở đây. Rồi sẽ mua thêm tới đâu quay tới đó, ốc viền chân đồ là mình mua đầy đủ hết. Thiếu cái gì là mình sẽ bổ sung cái đó mà mình quay cho các bạn coi luôn. Thì anh em coi, anh em thông cảm, đừng có bắt bẻ mấy thánh mà trên mạng, đừng có bắt bẻ là có chút xíu đồ mà dọn ra xe 50-60 triệu, 60-70 triệu. Thì giờ nói thẳng luôn á là tiệm đông. Thôi nói thẳng luôn là đang không có diện tích. Nói đông nó công nó ghét nó chữ nữa, không có diện tích, cho nên là show ra nhiêu đây, rồi ráp tới đâu quay tới đó, mua gì quay tới đó cho coi. Ở nhà coi vui, vui thì bấm đăng ký tay cô Niễn để mà coi nè, ráp được một cái xe từ một cái đống đổ nát mà dựng lại từng chi tiết nhỏ nó gom lại thành một cái xe thiệt êm. Cái máy ráp thiệt chuẩn, thiệt vip, nó kỳ công mà nó khó khăn như thế nào để mà hiểu. Đừng có nghĩ là đồng tiền của mình mà lớn, mà hãy tôn trọng mồ hôi, công sức, nước mắt người thợ người ta bỏ ra cho một cái sản phẩm đẹp đến với tay mình. Nó sẽ qua rất là nhiều cây đắng, gian chân. Đó, một cái xe nè 54 F3 2280, đó là ở Nghệ An, Hà Tĩnh gì đó, ráp xong rồi mà không dám giao để đi để mà chi, đi để mà cho nó ok hết luôn mới gửi. Rồi tùm lum tà la hết rồi, chuẩn bị tới cây đắng cuộc tình là dọn 30 mấy cái xe rim nữa, nước mắt không mà tới nỗi mà đêm nào giờ suy nghĩ đầu nó hối, không có một cọng tóc luôn, nó hối mà để mẹ mất dậy đủ má này, nó hối mày đừng có quay lên trên má mày. Đó nè, thấy chưa, lỡ quay cho coi chút, thấy chưa, hối trắng đầu hết. Đó thì bây giờ là tới đâu quay tới đó, thấy chưa. Rồi chào 500 em YouTube tiến hành ráp đây. Rồi chào 500 em YouTube, đây là cái lốc của xe Exciter 135 4 số con tự động. Sau khi chà rửa măng mê bò chài la liếm sạch sẽ từ trong ra ngoài, bà nên nhớ là em sẽ rửa chứ không phải em bắn cát. Thì em rửa thì camera có thể liên xét vô đây để mà mình thấy được là nó sẽ màu sắc vậy là đúng màu sắc zin của một cái lốc rửa, chứ không phải là bắn cát, không phải là dùng hóa chất. Cái này là rửa bằng tay, xà bông, sumo, dầu hôi, công thức 3 món. Rồi tiếp đến đầu tiên vô luôn là khi mà ráp một cái xe thì cần cái gì, ráp một cái xe thì cần một cái dên. Cái dên này là em đã cảo vô chứ không phải là em khò lửa em ép vô. Và tay dên này là tay dên STB. Bạc đạn dên đây em sử dụng full bạc đạn máy NTN Made in Japan. Rồi số này mình kiểm số trên xe, không hư thì không thay, có hư thì mới có thay. Rồi xong dẹp bộ số qua một bên. Đầu này thì em thay 4 số bắp mới, vì 4 số bắp cũ trên xe tà đầu, và cái đầu bò em cũng rửa luôn chứ không phải em bắn cát. Đó cho nên là anh em nào nhìn vô là có thể biết được liền. À quên, đem vô đưa coi nhìn cho biết chứ. Rửa và bắn cát là hai trường phái nó khác nhau nha. Rửa thì cực khổ, đau đớn, nước mắt, mồ hôi, công sức, nhưng mà đổi lại được gì? Cái màu sắc nước da của cái máy nó đẹp. Rồi qua là về phần nồi. Nồi ở đây thì em sẽ thay một cái nồi này là nồi Spark Thái mà em hay giới thiệu cho 500 em YouTube nè, là nguyên chuông 3 kèn trước đồ. Thì khi mà thay nồi em sẽ thay luôn 5 hú đối với anh em xây dọn. Rồi xong lá bố em sẽ xài lá bố zin chính hãng, xài lá bố zin màu đen, chất lượng cực kỳ tốt và cực kỳ cao, đi biết bao nhiêu năm luôn, nó mới cháy bố mòn bố cực kỳ khó. Nói chung mà muốn mà cái lá bố này nó yếu đi hoặc là nó bị cháy đồ là khó khăn lắm các bạn. Dòng bố này cực kỳ vip.
Lá sắt em sẽ xài lá sắt hãng luôn. Một cái xe bắt hay không bắt, ngon hay không ngon, do mình canh chân, canh lò xo, canh cái nồi, chứ không bộ bố nó không có tội, nó cũng không có lỗi. Rồi cốt cần số ở đây thì em sẽ thay bộ cốt cần số mới. Đó, cốt cần số này rất quan trọng. Cái giò đạp nãy bỏ đi xi rồi thằng nào cất mày. Rồi xong đây là 4 phó số bắp Made in Thái Lan Kawa Ni Cạp. Rồi đây 4 phó số bắp Made in Thái Lan Kawa Ni Cạp. Rồi ti thăm nhớt mới, phốt giò đạp, phốt nhông, phốt bơm nước. Đây phốt bơm nước. Đây là quạt bơm nước. Đây là phốt nhông tải. Đây là nắp thăm điện, là nắp nút lửa. Rồi đây là phốt cần số, cộng chỉ, nắp bơm nước, rôn bơm nước, sinh đầu, rôn ghi láp, rôn chân, rôn lốc, rôn âm lửa, rôn hãng hết. Rồi xanh cam hãng. Rồi giới thiệu thêm luôn, đây là một cái lồng E135 4 số hãng Indonesia, bạc Indonesia nhập luôn. Đó, khi mà thay là thay luôn áp bê tông hãng, lồng hãng. Một cái máy này em sẽ làm nhiều hơn nữa mà đang không có đủ đồ, mấy nó ngồi rửa hơn trước thì em sẽ quay chi tiết sau cho anh em coi. Giờ phần em đáp máy. Rồi chào 500 em YouTube, em kết thúc chương trình tại đây. Rồi chào 500 em YouTube. Bây giờ là chuyên mục là làm tới đâu quay tới đó. Bây giờ đây là bộ dây điện sườn mình mới mua thêm. Mình mua thêm full bao ốc dàn chân, báo xăng, báo số đồ đó. Xong đây mấy đồ này mới mua thêm, mới nữa bắt đầu mình sẽ lùi tiếp lên xe này. Rồi bánh che. Sau khi mà mình gá lên cái máy á, các bạn thấy gì là tưởng xong, thật sự không xong đâu các bạn, nó nhiều chi tiết lắm. Phốt bơm nước là mình phải cảo ra nè. Phốt bơm nước là phải sử dụng đồ cảo nha, chứ không thể nào mà dùng đóng nó ra được. Là một nè, đầu thay bơm nước và cốt nước mới vô nè, thay bật đạn mới nè. Rồi bên phần nồi á thì sẽ có rất nhiều chuồng heo nè, thay cặp nhông hú mới nè. Đó, thay nhông hú mới là này chuồng heo sau nè, rồi thay nhông hú trước là kêu là chuông ba càng trước nè. Rồi bắt đầu phải xử lý nắp bơm nước nè, cốt và đạp, ron, phốt đồ một đống đó. Thấy vậy là cả một đống là nhiều lắm các bạn. Rồi thì bây giờ là cái phốt bơm nước, khi mà mình cạo ra xong mình rửa sạch sẽ ở trong nè, mình vệ sinh này thì các bạn bắt đầu có thể thấy cái dấu bơm nước nó bị nứt nè. Đó, kêu là cái này là những cái mà nằm mình cho miếng đèn pin vô có em trai. Đó, đúng rồi em trai đó, nứt này các bạn, thì nó nứt nè, nó nứt cái này là thua nha, nó nứt cái này là mình phải thay nguyên cụm bơm nước mới thôi. Rồi nứt rồi đó, đây là nứt cái đây nè. Rồi chắc cú lần làm lần khó. Rồi chào 500 anh em YouTube, rất vui gặp lại 500 anh em YouTube trong chương mục là kiểm tra chi tiết phần thân máy và phần máy cho Exciter 4 số con tự động. Thì hôm nay là cái ngày mà mình đã chạy thử và tiến hành canh chỉnh xong xuôi hết cho Exciter 4 số, biển số là 71C1598847 đến từ Bến Tre. Thì cái xe này á, gốc của nó là ở vùng nước mặn, cho nên là cái việc mà xử lý phần khung, phần sườn và sơn phải chuẩn phải kỹ, chứ không sau này người ta về người ta đi một thời gian thì nó sẽ bị xét mục tiếp. Thì lúc mà mình gỡ xe này ra các bạn có thấy là phần sườn của nó bị mục rất là nặng, thì mình đã gia công lại rất là chính xác. Và từ cái nước sơn anh Tý có thể quay chậm chậm từ đây đi qua bên đây cho mọi người cùng coi về phần màu sắc và nước sơn. Đó là mình đã xử lý lại kỹ càng hết. Và sau khi mà giới thiệu sơ qua một vòng thì mình sẽ đi vô chi tiết từng món đồ của xe này khi mà nằm bên trong. Thì đầu tiên đó là về cái kèn, thì mình sẽ thay một cái kèn mới chính hãng Yamaha màu đen. Và giờ màu nước ram của cái bợ đầu đèn các bạn có thể nó thấy là nó long lanh và kêu là nó lột xác không các bạn, kêu là thốt thai quán cốt á. Tiếp đó là cục IC, thì là IC cũ mình sử dụng lại. Và ở đây là những đường dây ga, dây E, dây điện sườn mình đi rất là kỹ và tỉ mỉ vô từng đường nét, và nó phải ôm vô cái bát của cái sườn hết. Tiếp đó nó là 3 con ốc chữ S. 3 con ốc chữ S này thì thực sự mình nói bạn luôn, mình mua phụ tùng mới sẽ có, nhưng mà không có được những cái chữ S này
Thì những cái xe nào mà nó có những con ốc chữ S này thì mình mới xài lại và tận dụng lại được. Còn những cái xe nào mà đã mất con ốc này thì các bạn kêu mình tận dụng hay xài lại thì thực sự mình cũng không thể nào mà mình cứu nổi. Nó chỉ tùy vô cái độ mà chuẩn của cái xe. Ví dụ như cái xe này có thể nó nát hay gì đó, nhưng mà những cái nào mà nó còn zin, nó còn xài lại được, tận dụng lại được, mình sẽ lại. Những cái nào nó hư quá, nó mục nát quá, không xài lại được thì mình sẽ không xài lại. Đó, ví dụ như két nước và quạt đồ giải nhiệt đồ mình sẽ thay mới full toàn bộ. Và từ cái đường dây bình nước phụ, đây nè, bình nước phụ đường dây hơi là nó đi qua một cái bát ở đây, nó đi xuống cái bát bên đây, nó đi qua cái bát bên này. Đó, nó đi qua 3 đường mình đều bắt lại như zin hết. Cao su đồ mình cũng bắt lại như zin. Và cái bình nước phụ này và cái nắp bình nước phụ rất là rẻ, thì mình nên thay mới cho xe người ta, để mà khi mà lên những cái này chi tiết này nằm bên ngoài người ta sẽ thấy nhìn cái xe nó đẹp hơn. Bình nước phụ cũng nhiêu tiền hết. Đầu bò và lòng thì mình thay mới, và phần máy mình đã cũng có một cái chi tiết khi mà làm, mình quay cho các bạn coi. Ở đây thì bình xăng xe này thì đây là một trong những cái bình xăng mà xe Exciter mà dọn đầu tiên mà mình thay một cái bình xăng mới. Bởi vì sao? Khi mà mua một cái bình xăng mới cho xe này cực kỳ khó mua nha các bạn, và cực kỳ mắc. Nó mắc thì cũng không mắc đâu, bởi vì nó tầm 2 triệu mấy à, nhưng mà nó khó mua lắm. Trong thời gian vừa qua mình dọn và mình sửa chữa 4-5 chiếc xe thì chỉ có được có 1 bình 2 bình thôi, hàng rất là khan hiếm. Thì khi mà một cái xe này mà dọn mới full toàn bộ lại á, thì mình nên thay mới một cái bình xăng để làm chi, để mà khi mà nó nổ ga ti hoặc khi mà chạy rồi nó tròn nó đều, bấm cái là xe nổ rồi đó. Và cái xe đang nổ nè, đây cái xe đang nổ. Êm ái cực kỳ, không lên ga nè, không lên ga là em ru phần máy móc nè. Đó, rồi tiếp đến đó là qua phần lọc gió Boe. Lọc gió Boe này thì mình sử dụng lại hộp lọc gió cũ, mình thay mút mới cho anh trai. Thì ở trong đây mình từ cái lọc gió, từ cái xương mình cũng rửa sạch sẽ luôn. Và dây ống xăng chính, dây ống xăng phụ mình đều thay. Và ngay cả cái phe này nằm tuốt trong ngóc ngách này nè, mình cũng xây mới lại hoặc là mình thay mới chủ xe. Nhưng mà nhất là cái bơm xăng này thì bắt buộc các bạn phải thay cái bơm xăng mới. Cái đó là nó có da bơm, nó có lò xo đó, nếu mà sau này mình không thay nó dễ nghẹt lắm và nó không hút xăng được. Một là nó chảy xăng luôn, hai là nó đứng xăng luôn. Ở đây là mình sử dụng một bộ nhôm sinh dĩ Tây Cung Điển 7075 cực kỳ nhẹ và bền. Qua phần bên đây thì phuộc sử dụng phuộc Racing Boy, thì đây không có dàn áo á, thì mình sẽ review cho các bạn coi luôn. Đó, về phuộc Racing Boy. Rồi cái gấp thì tuốt ở trong đây mình có kiềng lại nè, mà mình kiềng ở trong, mình không có kiềng ở trong và ở ngoài. Hồi đó là mình kiềng trong cả ở ngoài, bây giờ mình kiềng ở trong thôi. Bởi vì có một số người ta giờ người ta thích thay bánh lớn rồi thì nó dễ đụng vô kiềng gấp đó, thì mình chỉ kiềng ở trong. Rồi mình sẽ quay qua đây cho các bạn thấy là về phần sạc thì sử dụng sạc zin. Dây điện các bạn để ý là tất cả những cái dây điện này nè mình đều thay nha. Tất cả những cái dây điện này là mình đều thay mới lại. Một bộ dây điện của nó sẽ không chỉ là một bộ dây điện sườn chính không đâu, mà nó có còn dây điện phụ nè. Ví dụ như là dây điện bình ắc quy, dây điện mát sườn bên đây mình cũng thay mới, dây điện cục đề. Tất cả những sợi dây điện này mình đều thay mới hết để cho nó chuẩn và nó êm ái hơn. Những cái con ốc treo máy của người ta còn được chữ S thì mình sẽ xài lại ốc chữ S. Và cái xe này mình ráp zin 100% thì ngay cả cái việc mà cái dây hơi của cái bộ lọc khí thải mình cũng gắn vô đầy đủ hết. Rồi dây chảy nước, bình nước phụ mình cũng gắn vô đầy đủ hết. Đó. Rồi bát cao su ổ khóa có luôn nha. Ổ khóa thì nó có cái cao su này, và xe này còn được cao su ổ khóa luôn. Mua bên trường mình xài lại thì mình vệ sinh sạch sẽ hết cho chủ xe. Thì cái việc mà khi mà ráp một cái xe Exciter 4 số con tự động này lên đó, để cho nó êm ái và nó tròn trịa như vậy thì có dễ hay không? Thì thật sự các bạn nghĩ là mình thay thì nó sẽ ngon, nhưng mà không phải các bạn. Mình thay nhưng mà mình có canh chỉnh nó được để mà cái xe nó ngon hay không, cái đó mới là cái quan trọng. Chứ không phải khi mà một cái xe vô các bạn thay mới thì nó sẽ ngon, thì không có việc đó. Khi mà mình thay thì mình phải dùng cái kỹ thuật của mình
mình làm cho cái xe nó tròn trịa, nó ngon, nó dịu, nó nhẹ nhàng mà nó dịu xuống. Chứ còn ví dụ vô mà thay không thì dĩ nhiên là không bao giờ mà nó ngon được hết, phải có canh chỉnh lại. Và từ đường dây điện, từ cái đuôi đèn sau, từ cái sợi dây báo xăng báo đồ là mình sẽ cho nó nằm gọn hết tất cả vô mọi thứ. Thì clip này sẽ lên sau clip xe Exciter dọn 4 số Trung Thảo. Thì cái em Thảo kia thì dọn Exciter 4 số thì em nó gần mình, và sẽ có những cái trao đổi mà hay nhất về một cái xe dọn. Còn cái xe này thì chủ xe thì ở xa, thì khi mà mình dọn vậy, mình tới đâu mình sẽ chụp, mình gửi chủ xe tới đó. Và sau cái clip này mình cũng sẽ quay, mình gửi cho chủ xe luôn, để mà làm chi mình quay mình gửi cho chủ xe để mà chủ xe thấy có chỉnh sửa gì hay không. Còn bây giờ đã ở xa thì dĩ nhiên bắt buộc mọi thứ về phần máy móc, động cơ và xăng cộ là do anh Tây quyết định, anh Tây chạy thử, anh Tây thấy ok thì mình sẽ giao cho chủ xe. Còn ví dụ như mà khi mà gửi vào đó anh em thấy mà không vừa ý cho lắm, hoặc là đi 2-3 tháng, 3-4 tháng, cả việc 1 năm trời mà có bất cứ trục trặc gì, anh em cứ gửi lên cho mình sẽ canh chỉnh lại hoàn toàn không mất phí gì của anh em. Đó. Thì đây là đã phần tổng quát sơ bộ ở trong xong hết. Mình sẽ ráp dàn áo vô. Mình ráp vô mình cũng phải xử lý bát biết rồi để cho dàn áo nó ôm, nó không rè dàn áo nữa, rồi mình mới quay một cái clip giao xe cho các bạn. Thì cảm ơn 500 anh em YouTube trong thời gian vừa qua luôn ủng hộ cùng kênh Tây Côn Điển, với địa chỉ là 37 Bùi Hữu Nghĩa, phường 1, quận Bình Thạnh. Chào tạm biệt 500 anh em YouTube.